Bạn có bao giờ đặt ra một mục tiêu đầu năm thật hoành tráng như là tôi sẽ giảm 10 cân hay tôi sẽ đọc 50 cuốn sách, rồi chỉ vài tuần sau lại thấy mình quay về với thói quen cũ không? Nếu câu trả lời là có, thì bạn không hề đơn độc đâu. Vấn đề không nằm ở việc bạn thiếu ý chí hay động lực. Vấn đề nằm ở chính cách chúng ta đặt mục tiêu. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một phương pháp thay đổi bản thân mạnh mẽ hơn rất nhiều. Một phương pháp không tập trung vào kết quả, mà tập trung vào việc thay đổi cốt lõi con người bạn dựa trên những triết lý sâu sắc từ Phật giáo. Thông thường, khi đặt mục tiêu, chúng ta hay nhìn vào kết quả. Tôi muốn giảm cân, tôi muốn viết một cuốn sách. Những mục tiêu này nghe thì rất tuyệt, nhưng chúng lại mâu thuẫn trực tiếp với con người hiện tại của bạn. Nếu bạn là người có thói quen ăn đồ ăn nhanh và không tập thể dục, thì mục tiêu giảm cân giống như một cuộc chiến không hồi kết giữa con người bạn muốn trở thành và con người bạn đang là. Và thường thì, con người hiện tại với những thói quen đã ăn sâu bén rễ sẽ chiến thắng. Sự thất bại không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, nó chỉ đơn giản là một phản ánh trung thực về danh tính và những khuôn mẫu hành vi mà bạn đã xây dựng trong suốt nhiều năm. Bạn không thể chỉ đơn giản quyết tâm trở thành một người khác mà không thay đổi nền tảng bên trong. Vậy giải pháp là gì? Thay vì tập trung vào kết quả, hãy tập trung vào việc thay đổi danh tính. Thay vì nói, tôi muốn giảm cân, hãy bắt đầu tin rằng tôi là một người khỏe mạnh. Thay vì nói, tôi muốn viết một cuốn sách, hãy khẳng định tôi là một nhà văn. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng sự thay đổi nhỏ trong cách tư duy này lại mang đến một sức mạnh phi thường. Khi bạn xác định mình là một người khỏe mạnh, các lựa chọn hàng ngày của bạn sẽ tự động thay đổi. Một người khỏe mạnh sẽ làm gì? Họ sẽ chọn salad thay vì khoai tây chiên. Họ sẽ đi thang bộ thay vì thang máy. Họ sẽ dành thời gian để vận động. Những hành động này không còn là sự ép buộc để đạt được mục tiêu, mà chúng trở thành một phần tự nhiên của con người bạn. Quan điểm này có sự tương đồng rất lớn với triết lý của Phật giáo về nghiệp, hay còn gọi là karma. Nhiều người hiểu lầm nghiệp là một dạng số phận định sẵn, tốt hay xấu, dựa trên hành động trong quá khứ. Nhưng một cách hiểu sâu sắc hơn, nghiệp chính là quá trình rèn luyện và hình thành. Từ karma trong tiếng Phạn có nghĩa là hành động, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ của bạn đều là một quá trình rèn luyện, tạo nên con người bạn ở hiện tại và tương lai. Trong Phật giáo, có một khái niệm gọi là Sankhara, có thể hiểu là các khuôn mẫu tinh thần hay các thói quen đã được định hình. Hãy tưởng tượng tâm trí bạn như một chiếc đĩa hát vinyl. Mỗi khi bạn lặp lại một hành động hay một suy nghĩ, bạn đang khắc một rãnh sâu hơn vào chiếc đĩa đó. Càng lặp lại nhiều, rãnh càng sâu và kim máy hát, tức là tâm trí bạn, sẽ càng dễ dàng trượt vào cái rãnh đó một cách tự động. Đó chính là cách thói quen được hình thành. Danh tính của bạn, theo góc nhìn này, chính là tổng hòa của vô số những Sankhara, những rãnh sâu đã được khắc trong tâm trí qua ngàn vạn lần lặp lại. Để thay đổi, bạn không thể chỉ đơn giản nhảy sang một chiếc đĩa khác, bạn cần phải bắt đầu khắc những rãnh mới. Và đây là chìa khóa. Mỗi hành động nhỏ bạn thực hiện đều là một lá phiếu bầu cho con người bạn muốn trở thành. Khi bạn quyết định, tôi là một người khỏe mạnh, và bạn chọn uống một ly nước lọc thay vì nước ngọt, bạn vừa bỏ một phiếu cho danh tính người khỏe mạnh. Khi bạn chọn đi bộ 15 phút thay vì lướt điện thoại, bạn lại bỏ thêm một phiếu nữa. Mỗi lá phiếu có thể rất nhỏ, không đáng kể. Một lần chọn salad không giúp bạn giảm cân ngay lập tức. Một lần ngồi thiền không biến bạn thành bậc giác ngộ. Nhưng sức mạnh nằm ở sự tích lũy. Danh tính mới của bạn được xây dựng dựa trên bằng chứng. Khi số phiếu bầu cho người khỏe mạnh ngày càng nhiều, bạn sẽ bắt đầu thực sự tin vào điều đó. Bộ não của bạn sẽ nói rằng, ồ, mình đã liên tục chọn những món ăn tốt cho sức khỏe, mình đã tập thể dục đều đặn, chắc chắn mình là một người khỏe mạnh rồi. Quá trình này không đòi hỏi những nỗ lực phi thường, những cuộc cách mạng lớn lao. Nó đòi hỏi sự nhất quán. James Clear trong cuốn sách Atomic Habits đã nói rất hay về điều này. Bạn không cần phải hoàn hảo, bạn chỉ cần bỏ phiếu nhiều hơn cho con người mới so với con người cũ. Nếu hôm nay bạn lỡ ăn một chiếc bánh ngọt, không sao cả, miễn là ngày mai bạn quay trở lại và tiếp tục bỏ phiếu cho người khỏe mạnh. Hãy nghĩ về việc này. Nếu bạn muốn trở thành một người đọc sách nhiều hơn, thay vì đặt mục tiêu đọc 50 cuốn sách một năm, hãy xác định tôi là một người đọc. Một người đọc sẽ làm gì?
Họ luôn mang theo sách bên cạnh, họ đọc một vài trang trước khi đi ngủ, họ dành thời gian cuối tuần ở hiệu sách. Mỗi hành động nhỏ đó là một lá phiếu. Dần dần, việc đọc sẽ trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của bạn và mục tiêu 50 cuốn sách sẽ tự nhiên đạt được mà không cần phải gồng mình. Tương tự như vậy, nếu bạn muốn trở thành một người bình tĩnh và tích cực hơn, hãy xác định tôi là một người có chánh niệm. Một người có chánh niệm sẽ làm gì? Họ có thể bắt đầu ngày mới bằng 5 phút thiền. Khi cảm thấy căng thẳng, họ sẽ hít thở sâu vài lần thay vì phản ứng ngay lập tức. Mỗi lần hít thở sâu đó là một lá phiếu cho sự bình tĩnh. Tất nhiên, sự thay đổi này không phải lúc nào cũng dễ dàng. Danh tính cũ của bạn với những cái rãnh đã quá sâu sẽ kháng cự. Sẽ có những ngày bạn cảm thấy mệt mỏi, lười biếng và muốn quay trở lại với con đường quen thuộc. Đó là lúc bạn cần nhớ rằng mỗi hành động là một cuộc bỏ phiếu. Bạn không cần phải thắng trong một trận mạnh lớn, bạn chỉ cần thắng trong những lựa chọn nhỏ nhặt hàng ngày. Sự kiên trì trong việc bỏ phiếu cho con người mới chính là cách bạn viết lại câu chuyện của chính mình, khắc lại những rãnh mới trên chiếc đĩa tâm trí. Đó chính là bản chất của sự chuyển hóa, của việc trở thành mà Phật giáo luôn nhấn mạnh. Bạn không phải là một thực thể cố định, bạn là một quá trình, một dòng chảy liên tục được định hình bởi chính những hành động và lựa chọn của chính mình. Vậy nên, ngay từ hôm nay, hãy dừng việc đặt ra những mục tiêu xa vời. Thay vào đó, hãy tự hỏi bản thân, tôi muốn trở thành người như thế nào? Bạn muốn là một nghệ sĩ, một người vận động, một người bạn tốt, một người học hỏi không ngừng. Hãy xác định danh tính đó và rồi hãy bắt đầu bỏ những lá phiếu nhỏ bé đầu tiên. Mỗi ngày, hãy tìm cách để chứng minh danh tính mới đó cho chính bản thân bạn. Đừng lo lắng về kết quả cuối cùng, hãy tin tưởng vào quá trình. Bởi vì khi bạn thay đổi con người mình từ bên trong, kết quả sẽ tự động đến như một lẽ tất yếu. Sự thay đổi thực sự không đến từ những quyết tâm hùng hồn, mà đến từ hàng trăm, hàng ngàn những lựa chọn nhỏ bé nhất quán được thực hiện mỗi ngày. Mỗi lựa chọn là một hành động, mỗi hành động là một nghiệp, và tổng hợp của những nghiệp đó sẽ tạo nên con người tuyệt vời mà bạn hằng mong muốn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để cùng nhau khám phá thêm nhiều phương pháp phát triển bản thân sâu sắc hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.